Hoa Kiếm Vu Xuyên không chịu thừa nhận chuyện ăn trộm lợn con, liền chuyển sang một chủ đề khác. Nghe nói gần đây giá thịt lợn tăng rồi. Muốn ăn thì mai tôi bán kim chỉ, mua cho cậu. Giá thịt lợn tăng rồi à? Bát lợn còn cũng đắt rồi chứ. Lợn nhà tôi, nếu bán bây giờ chắc kiếm được khá khá tiền đấy. Ngày đó có phải lỗ không? Có mà. Mười mấy cân một con, chỉ bán được 4 đồng. Thật là sơ suất. Nhà tôi nuôi được vài con lợn. Cậu giúp mẹ tôi buôn bán bao lâu rồi? Có hoa hồng không? Cậu đừng cứ khăng khăng một vấn đề như vậy. Đã qua mấy năm rồi. Vu Xuyên tức giận đến đỏ mặt. Giọng nói cũng lớn hơn. Lê Hoa bản tính nhút nhát. Nước mắt không tự chủ được rơi ra vì sợ hãi. Đừng khóc, tôi không nhằm vào cậu đâu. Tôi không có ý đó. Tôi không làm khó cậu. Vương Thúy Hoa xách theo hộp sắt chạy ra. Con làm gì thế? Ta đang nói chuyện với Lê Hoa mà. Ta đứng trên bậc thềm đều thấy hết rồi. Cậu ấy nhẹ nhàng nói chuyện với con. Còn hét lên, giọng to thế. Sao không đi bán đồ phế liệu đi? Giọng to thế này. Bán chai rượu, báo cũ, vỏ kem đánh răng. Vừa hay ở nhà la hét cái gì? Vu Xuyên chịu thiệt thòi. Cậu cứ nhìn về phía Lê Hoa. Nói nhanh lên, ta không bắt nạt cậu. Mẹ, con sợ lắm. Đừng sợ hắn. Hắn chỉ là một tên ngốc to xác thôi. Chẳng có gì cả. Nếu dám hét cậu nữa, thấy gì trong tay thì cầm lấy. Đánh hắn thật mạnh. Nói xong, bà giơ chiếc hộp sắt trong tay lên. Thấy chưa? Phải làm như vậy. Đàn ông là vậy đó. Càng hiền lành, hắn càng bắt nạt cậu. Thấy hắn có dấu hiệu hung hăng, phải dạy cho hắn bài học. Hắn ló đầu ra. Cậu vỗ một cái. Đánh đến khi hắn không dám gây sự với cậu nữa mới thôi. Phụ nữ không biết giữ nhà, làm sao sống tốt được? Cậu phải cứng rắn lên. Mẹ là mẹ chồng của hắn, không phải mẹ ruột của hắn mà. Chiều nay chính mẹ nói, sau này gọi mẹ là mẹ vợ. Lê Hoa bật cười qua nước mắt. Thấy cô ấy cười, hai mẹ con cùng thở phào nhẹ nhõm. Đi vào nhà ăn cơm, để dành cho cậu đủ loại trứng. Còn nóng hổi đấy. Vu Xuyên đi trước. Đột nhiên bị Vương Thúy Hoa đá một phát. Đá tôi làm gì? Nhìn dáng đi của cậu đã thấy bực mình. Đi đứng kiểu gì mà tỏ vẻ ta đây, giả bộ làm sói đội lốt cừu. Được rồi, đồ vô dụng, bắt nạt người khác xong thì đừng để tôi làm việc nữa. Để Lê Hoa đi cày ruộng đi. Giá mà, Lê Hoa đang mang thai, sao có thể làm việc nặng? Không được, thằng nhóc này quá vô trách nhiệm. Lê Hoa, tối nay ngủ với mẹ. Đừng ở cùng hắn. Lê Hoa thật sự đồng ý. Không được, tôi không đồng ý. Quyết không được. Cậu ta đã cố gắng cả ngày mới đạt được thành tựu lên giường. Bị mẹ dồn một phiếu phủ quyết. Đợi khi nào cậu không bắt nạt vợ nữa, rồi hãy để Lê Hoa về phòng Tây. Mấy người bước vào trong nhà. Bên bàn ăn có một cô bé đang bóc trứng. Thấy Lê Hoa trở về, cô bé nhanh chóng nuốt trứng vào miệng. Đó là trứng dành cho chị dâu của con, nhả ra. Cô bé lè lưỡi mở miệng ra. Không còn gì nữa rồi. Vương Thúy Hoa tức giận định động thủ. Con gái nhỏ Kiều Kiều đang lớn mà. Ăn nhiều chút cũng tốt. Không được đánh trẻ con. Con còn chưa cảm ơn chị dâu. Cảm ơn làm gì? Cậu ta lại không muốn làm chị dâu của con. Có phải lâu rồi không đánh con rồi không? Cậu ôm chặt em gái đang định chạy trốn. Buông tôi ra, Vu Thiết Căn. Cậu không phải người tốt. Vu Thiết Căn không phải tên cậu có thể gọi. Ta xem cậu có bao nhiêu cái răng. Bẻ đi vài cái. Cho cậu hết nói bậy. Không nhẹ không nặng. Lỡ làm Kiều Kiều bị thương thì sao? Con không cần cậu giả vờ tử tế. Cậu coi thường anh trai con, cũng coi thường con. Cậu tôn trọng ai thì tìm người đó đi. Đừng tưởng ta không biết. Hôm nay nhà mình ăn trứng. Cậu giả vờ đối xử tốt với ta. Ngày mai hết trứng là cậu chạy mất. Nghe thấy lời này, Vu Xuyên và mẹ đồng thời biến sắc. Sợ rằng Lê Hoa sẽ bị cô bé này dọa chạy mất. Nhưng Lê Hoa có ký ức từ kiếp trước.
biết rằng tâm địa cô bé này không xấu. Trứng ăn hết rồi còn có gà. Còn muốn ăn gà nhà ta à? Gà ăn hết rồi còn có lợn. Lợn cũng không tha. Hai con ngỗng lớn tuổi bằng con đấy. Kiều Kiều, cô bé sợ hãi khóc thét. Mẹ, cô ấy ngay cả đĩa sắt và của cầu sắt cũng không tha. Vương Thúy Hoa nhịn cười đáp, không sao đâu. Đĩa sắt và của cầu sắt đều băm vụn, thịt già lắm. Cậu dám ăn đĩa sắt và của cầu sắt không? Răng cậu bị sứt hết bây giờ. Đến lúc uống cháo cũng chảy xuống thôi. Chữ lợn viết thế nào? Mẹ. Ha ha ha, chịu thiệt vì thiếu học. Thì còn được không điểm nữa. Chị dâu chỉ đùa con thôi, đừng khóc nữa. Chị không ăn con nữa. Con cũng đừng cãi nhau với chị, cam đoan đi. Vậy hôm nay con không cãi nhau với chị nữa. Lông đỏ còn lại cũng cho con ăn. Không được, đó là dành cho con. Dạ dày con không thoải mái, ăn không nổi, uống chút cháo ngô là vừa. Kiều Kiều suy nghĩ thật kỹ. Xuống quyết tâm lớn. Ngày mai con cũng không tìm chị nữa. Sau bữa tối, Vu Xuyên dựa vào tường tạo dáng. Vương Thúy Hoa liếc mắt nhìn cậu. Lê Hoa quay về phòng. Mẹ, anh ấy ngủ không yên. Con sợ anh ấy đá mẹ. Hay là con dẫn về giáo dục cho tử tế? Con thích bị đá mà. Cả đêm rời xa vợ không ngủ được. Ta là loại người đó sao? Cậu muốn ôm một người vừa đá lưng, nghiến răng, còn ngáy nữa à? Muốn ôm thì cứ ôm đi. Khi nào ta đá lưng, nghiến răng, ngáy rồi? Si, cậu lấy được vợ. Thật sự là tổ tiên phù hộ. Cuối cùng Vu Xuyên vẫn không giành lại được vợ. Sáng hôm sau, trời vừa tờ mờ sáng, Lê Hoa đã bận rộn trong bếp. Mang thai thì nên ngủ thêm chút. Có tôi và Thiết Can, không cần cậu làm việc. Ngủ đủ rồi, lát nữa tôi đi gặp trưởng thôn. Hôm qua hứa cho ông ấy bánh ngô. Chuyện nhà mình khiến ông ấy bị thương. Cũng thấy áy náy thật. Cáo già đó không có lợi lộc gì. Chắc chắn sẽ không giúp đỡ. Miệng nói vì cậu, nhưng thực ra là vì con trai ông ấy. Không cần cảm ơn ông ta. Vương Thúy Hoa miệng thì nói vậy, nhưng móc từ túi ra 2 đồng đưa cho Lê Hoa. Đừng chỉ mang bánh, mua thêm hộp thịt. Cậu đi cùng Lê Hoa đến thăm trưởng thôn. Kế toán đội sản xuất đã chuyển đi rồi. Lê Hoa có học vấn. Để cô ấy vào đội sản xuất. Sớm muộn cũng tàn rã, tạo mối quan hệ. Cũng không có ý nghĩa lớn. Cậu nghe được tin gì rồi? Mấy làng xung quanh đều họp rồi. Chỉ còn đội của chúng ta chưa động tĩnh gì. Các làng khác đã đồng ý giải tán đội sản xuất rồi. Sớm muộn cũng tới lượt. Trong vòng 1-2 tháng, làng chúng ta cũng sẽ họp. Lê Hoa rất khâm phục điểm này ở Vu Xuyên. Cả ngày chạy đông chạy tây. Tin tức cực kỳ linh thông. Việc an tâm dưỡng thai kiếm tiền cứ để các cậu lo. Tôi ra ngoài làm chuyện lớn đây. Cậu ở nhà mà chăm sóc nhé. Vu Xuyên quay người, lững thững bước ra khỏi sân. Vẫn lang thang như cũ, cả ngày chẳng làm gì nghiêm túc. Lê Hoa mang quà đến nhà trưởng thôn. Ông cụ có ở nhà không? Có đây. Trong làng có khách. Không ra đón. Đây là cách thể hiện thái độ không quá nhiệt tình. Lê Hoa bước vào sân, đặt qua ở cửa. Thấy vậy, trưởng thôn sắc mặt có phần dịu lại. Đến thì đến, mang nhiều đồ thế làm gì? Ông ấy cũng vì chuyện của tôi mà bị thương. Tôi áy náy lắm. Trưởng thôn hàn huyên vài câu, rồi nhắc đến chuyện nhà. Họ muốn chuyện lớn hóa nhỏ. Họ sẵn sàng chấp nhận điều ông nói để tránh công phẫn. Chỉ mong đừng đưa Liễu Lạp Mai đi. Ông cụ à, ông cũng đừng lo cho tôi nữa. Mẹ chồng tôi đã tính toán rồi. Liễu Lạp Mai không thể ở lại Dương thôn được. Sau này có chuyện gì xảy ra, ông cứ nhắm một mắt mở một mắt là được. Ô, mẹ chồng cô chọn ngày xui rồi. Bao giờ bà ấy gặp xui? Cũng chỉ trong 3 đến 5 ngày tới thôi, chắc chắn sẽ có báo ứng. Mẹ chồng tôi đã nói, không thấy máu thì hãy để bà ấy rời khỏi Dương thôn. Trưởng thôn nào ngờ được, lần này Lê Hoa tự mình muốn trả thù. Lê Hoa,
Kế toán đội sản xuất của chúng ta đã đi rồi. Cậu có muốn qua làm kế toán không? Cảm ơn ông cụ. Tôi không muốn làm kế toán. Tôi muốn đến trường tiểu học trong làng dạy thay. Giáo viên chủ nhiệm lớp em gái tôi về sinh con rồi. Vài tháng này tôi sẽ thay cô ấy. Gì cơ? Sinh viên trung cấp dạy tiểu học. Đây chẳng phải dùng đại bác bắn mũi sao? Làng chắc chắn sẽ đồng ý. Nhưng mẹ chồng cậu có chịu không? Chỉ dạy vài tháng thôi mà. Mẹ chồng tôi không có vấn đề đâu. Nghe nói tiền thù lao dạy thay rất cao mà. Dù vậy, khi cậu dạy xong, vị trí kế toán trong làng sẽ không còn chỗ cho cậu nữa. Lê Hoa, cậu về bàn với mẹ chồng trước đi. Nếu Lê Hoa là con gái của tôi nhất định sẽ tát tỉnh cô ấy. Nhưng Lê Hoa rất tự tin. Đây không phải việc tốt, mà là củ khoai nóng bỏng tay. Trên đường từ nhà trưởng thôn ra, cô gặp người đàn ông khiến cô căm ghét đến nghiến răng. Lê Hoa, thật trùng hợp làm sao?